Hành khách bị trói bằng màng bọc thực phẩm. Phải mất tới 7 người mới có thể khống chế được hành khách người Nga này trên chuyến bay đến Thái Lan. Máy bay đã phải hạ cánh khẩn cấp ở Uzbekistan. Hành khách này cũng bị cáo buộc sàm sỡ các nữ tiếp viên trên chuyến bay. Khi máy bay hạ cánh, người này đã được giao nộp cho cảnh sát. Rắc rối đã xảy đến sau khi chuyến bay cất cánh từ Moscow bay được vài giờ. Vị khách quậy phá, trong độ tuổi 30, đã cố gắng mở cửa thoát hiểm khẩn cấp ở độ cao 10.000 mét, khiến các hành khách khác kinh hãi. Cảnh sát Nga xác nhận, vị khách đã được giao lại cho cảnh sát Uzbekistan ở thành phố Tashkent.